cái mẹ bỉm sữa đã quay trở lại trong sự hân hoan, rộn ràng, bình rịnh của tất cả chúng ta, ngay cả em là MC Thanh Trần. Và khách mời của chúng ta ngày hôm nay chính là tiến sĩ tâm lý Lê Thị Linh Trang. Chào em. Trời ơi, hôm nay chúng ta có tóc ngắn giống nhau. Chị ngắn hơn. Dạ đúng rồi. Thì hôm nay lại thêm một lần nữa chúng ta sẽ được cơ hội nói chuyện với tất cả những mẹ bỉm sữa đang có trong lòng những ấm ức, vui vẻ, buồn vui hay là những cái bức xúc gì đó sẽ được show ra trong ngày hôm nay. Vâng, xin mời nhân vật của chúng ta ngày hôm nay ạ. Dạ, em chào chị Trang, chào Thanh Trần. Em tên là Nguyễn Thị Hồng Nhung, năm nay em 27 tuổi. Hiện là em đã có chồng được gần 3 năm rồi và có một bé gái 20 tháng tuổi. Khi mà mình biết tin có bầu thì cảm giác lúc đó như thế nào và ở trong hoàn cảnh ra sao chị ha? Thật sự là lúc đó em không có nghĩ là mình có bầu luôn. Tại vì em với chồng em á, là quen nhau có 7-8 tháng là lấy nhau. Thì lúc lấy nhau về tự nhiên ảnh mới bắt đầu ảnh lộ ra mấy cái biểu hiện mà BD. Mỗi lần mà đụng tới anh quỷ à, quỷ sứ cái gì cũng BD hết chị. Mà ảnh có một thằng bạn thân, ảnh một ngày ảnh đụng bao nhiêu cọng lông, bao nhiêu cọng tóc là cái anh đó biết hết. Em nói cái ông này là chỉ có BD thôi. Mà lúc đầu giỡn thì mình thấy vui, giỡn hoài cái mình mới nói là bây giờ anh ngồi xuống em nói chuyện nghiêm túc. Em hỏi thiệt là anh có BD không? Anh kêu có. Mà cái mặt ảnh rất tỉnh và đẹp trai luôn. Xong rồi em nói vậy là ông này bị BD rồi. Còn em thì có một đứa bạn em thì chơi từ hồi nhỏ rồi thì nó lét. Thì ảnh lại nghĩ em là chắc chắn cũng lét, tại vì em chơi thân với nó lắm. Ảnh kêu em là bây giờ nếu mà muốn chứng minh em không bị lét thì em phải nghỉ chơi với con đó đi. Mà tự nhiên bạn em nó chơi thân từ nhỏ giờ bắt em nghỉ chơi, sao em nghỉ chơi được. Xong là bắt đầu tối ngủ là có cái gối trắng ở giữa. Ảnh bên này em bên này. Tại vì suy nghĩ một đứa lét một đứa BD sao ngủ với nhau được. Là gần 3 tháng trời đầu tiên là thân ai nấy ngủ, kiểu y như là chờ đợi một tín hiệu là ảnh sẽ nói với em là anh không hề BD. Em sẽ nói với ảnh là em ơi anh ơi em không hề lét, nhưng mà hai đứa vẫn không đứa nào nói với nhau như vậy hết. Xong một ngày đẹp trời em mới rủ rê ảnh đi nhậu. Thật sự là em thích nhậu với chồng em lắm, mà ảnh thì ảnh không thích nhậu. Nhậu xong về hai đứa mới bắt đầu xỉn xong mới vô giường mới đá cái gối đi đó, rồi hai đứa mới mon men. Đó là một lần đầu tiên duy nhất là không có sự bảo vệ thôi, còn các lần còn lại đều được bảo vệ chặt chẽ cả. Ngày hôm đó tự nhiên một ngày đẹp trời em buồn ngủ kinh khủng lắm chị. Em đi toilet em cũng ngủ, em đang đứng chiên cá em cũng buồn ngủ. Em chết rồi, chẳng lẽ bị bệnh ung thư gì mà buồn ngủ dữ vậy. Ung thư mà buồn ngủ. Đúng chị rồi. cũng mới nghe. Có căn bệnh gì không? Em mới lên mạng em search thì trong đó có một khả năng tình nghi là có thai là dễ buồn ngủ. Em mới nói là anh đi mua cái que thử thai cho em đi. Ông mới kêu có chết anh cũng không bao giờ anh đi mua đâu. Em phải tự đi. Em về em tự thai vạch thì ảnh đi làm, chụp hình gửi qua. Anh thấy gì không? Không thấy trả lời. Em mới nói em có thai rồi đó. Không thấy trả lời luôn chị. Em điên lên em chửi, làm con gái nhà lành người ta có thai rồi không nói gì hả? Em chửi sùm hết. Thì tới chiều ảnh mới về, ảnh mới nói là tại vì công ty họp nên ảnh không thể nhắn tin lại được. Xong rồi tối nó cũng đi ăn mừng. Xong anh ngồi ngay góc cửa, anh ngồi anh cười một mình. Em hỏi đi sao ngồi cười mình vậy? Anh không ngờ là anh bách phát bánh trúng như vậy luôn. Em mà chỉ cần rặn ra đứa con trai là anh đặt nó tin bách liền luôn. Vậy đó. Ủa nhưng mà khi mà chị có bầu bây giờ chị phát hiện có bầu thì chị còn nghi ngờ chồng chị là 3D nữa không? Có. Chị vẫn nghĩ là ảnh sẽ BD. Khi nào mà ảnh gặp người đàn ông của ảnh sẽ chổi cái 3D ảnh dạy. Khi nào mà ảnh gặp người đàn ông của ảnh sẽ chổi cái 3D ảnh dạy. Nhưng mà bây giờ biết sao bây giờ? Giờ ngủ còn cái gối không? Nói chung là y như nó thành thói quen là chị và chồng em ngủ với nhau là thân ai nấy ngủ, em ngủ với con em, còn ảnh thì ôm ngủ một mình. Khoan, chị có một người chồng BD. Em cũng có. Em cũng có giống như chị. Dạ, em mình cùng hội. Em xin kể mọi người nghe một câu chuyện. Đó chính là những ngày đầu tiên khi em công khai mối quan hệ của em với chồng em thì em có quay một cái clip là em hôn chồng em. Sau em ghi là mặc dù biết là mình chơi ép nhưng mà mong mọi người hãy thông cảm cho mình nha. Xong rồi rất là nhiều fan của em nhắn tin không sao đâu chị ơi, thời đại bây giờ người ta mở cửa rất là, người ta cảm thấy rất là bình thường với cái chuyện mà chơi led với nhau. Chị hãy cứ bình thường đi chị, tụi em rất là ủng hộ mối quan hệ chơi led của chị. Xong rồi ai cũng nghĩ là chồng em là led thiệt. Xong tới khi mà em nói ủa gì vậy ba, tôi tao giờ
giỡn, nó là con trai, nó là con trai cũng tưởng chồng em là lét, cái mặt nó quá lét luôn mọi người. Thật sự cái mặt nó quá lét luôn. Tới khi đi về, tới tận bây giờ cưới nhau rồi mà cuộc đời em từ xưa giờ chưa bao giờ thấy nó đập được một con muỗi hay nó giết được một con gián. Trời ơi, mỗi lần thấy những con nó đều bỏ chạy chứ nó để em ở lại. Dạ, thì em nghĩ rằng là chúng ta bắt tay cái đi chị. Dạ, em đúng rồi luôn, cùng hội cùng em thiền rất đúng hiểu. không? Dạ, ở trong nhà có 2 người đàn bà đúng không chị? Dạ. lâu anh chỉ xem chúng ta như đôi bạn thân. Trong quá trình mà mang thai chị có cảm giác sao trong cơ thể mình, cảm thấy hay quên hay thèm ăn hay là làm sao đó? Trong quá trình chị mang thai thì bình thường thì rất là mạnh mẽ, mang thai là đụng cái gì cũng khóc hết. Chồng em cái giai đoạn đó là bị stress luôn, ảnh kêu là ảnh nói chuyện với em cũng khóc, mà ảnh không nói chuyện với Cũng khóc em luôn. cũng khóc luôn. Xong rồi cái giai đoạn đó là giống như là cãi nhau đến nỗi mà ảnh bực mình quá, ảnh không biết mình phải làm gì luôn, ảnh đập đầu vô tường đó chị, mà ảnh đập với cái sức công phá mà cái tường cái nhà em nó rung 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 vậy. Em đang khóc mà em tắt tiếng lệ luôn, em hoang mang quá, em sợ quá. Bây giờ ảnh nói là bây giờ anh không biết làm gì hết. Em nói với ảnh là bây giờ thôi kệ nó đi, mỗi lần em khóc là anh chỉ cần ôm em thôi là câu chuyện được giải quyết. Là mỗi lần em khóc thì ảnh ôm em. Còn thèm ăn thì thật sự là lúc đấy em cũng không lên ký nhiều, em chỉ có thèm trà sữa với ớt. Trà sữa với ớt. Trà sữa là em thèm tới mức mà một ngày em uống 3 ly mà em vẫn còn thèm. Em thèm tới mức mà không có trà sữa là người em nó y như lên cơn xì ke á chị. Cảm giác giống như là nước ối của mình có bị trà sữa đúng không? Rồi con mình là chơi đá banh với mấy cục chân trâu đúng không Đúng chị? rồi, đúng Dạ. rồi em. Xong rồi còn em thèm ớt. Đó mà giờ nước miếng nó tứa ra luôn nè chị. Em thèm lắm đến nỗi mà em ăn một tô mì Quảng mà em ăn 10 trái ớt. Tối ngủ mà nằm mơ thấy mình uống một ly sinh tố ớt mà bự vậy nè, hút một hơi hết ly luôn. Em lạc vô trong một vườn ớt mà em đê mê ở trong đó, em muốn em ngủ luôn trong đó không mừng tỉnh dậy luôn á chị. Vậy thì mà cái chuyện mà chị dễ khóc nè, chị thèm trà sữa và thèm ớt, chị còn biểu hiện gì khác nữa không? Đó là rạn da, chị bị rạn da mà hồi đó em nghĩ là rạn da là di truyền. Bà ngoại em đẻ 10 đứa không bị, mẹ em 3 đứa cũng không bị gì, thì em vẫn tự tin là em không bị gì. Đến lúc bầu 7 tháng rồi thì mình nhìn trên đây là mình vẫn thấy chưa có dấu hiệu gì. Mấy đứa bạn em nó hỏi là mày có xài gì không mà sao hả bụng mày không có bị rạn. Mình tự tin lắm, mình nói mình về mình kể chồng, anh thấy không, mấy đứa nó hỏi em, anh thấy anh lấy được người vợ có làn da đàn hồi còn hơn cao su Camina đúng không? Ảnh ngồi ảnh cười mà cười cái kiểu mà cười kiểu đó. Cái mình nói sao cười vậy? Sao nói là thật sự anh nói với em một tin này nha, em bị rạn da rồi đó. Trời ơi, nghe như sét đánh ngang tai luôn. Sao? Rạn ở đâu? Sao em có thấy đâu? Anh kêu để anh chụp hình cho. Nó nguyên một đàn rít ở dưới đây nha chị. Nó còn thêm một miếng khô bò bẹp vô ngay cái bụng em nữa. Em nhìn xong mà em tưởng là em bị ung thư. Em khóc như mưa luôn. Ủa chị sao cứ mà chị cũng tự nghĩ là chị bị ung thư hết vậy? Chị buồn ngủ nhiều, chị tưởng chị ung thư. Chị bị Bây giờ cái bệnh ung thư đó em. Chồng em mới ôm em nói thôi không sao đâu. Khi nào mà đẻ xong mà mình mua thuốc gì mình bôi là nó sẽ hết. Với lại cái bụng này thì cũng chỉ có anh thấy thôi chứ không có ai thấy đâu, nên em đừng có lo. Từ đó là em thấy em thương chồng em nhiều hơn, giống vậy như là mình đang trong giai đoạn xấu xí nhưng mà anh cũng không có chê, cũng không có chọc á. Mà còn biết chia sẻ động Dạ đúng viên rồi, đó bây chứ. giờ mới chọc. Ngày đi sinh thì có kỷ niệm gì vui buồn hai vợ chồng dắt nhau đi hay là sao chị? Đúng rồi, hai vợ chồng dắt nhau đi. Tối đó là hai vợ chồng đi coi Fast and Furious. Coi xong con bé nó đạp dữ lắm, bình thường nó không có đạp. Nó trời ơi, con này chắc nó nghiện phim hành động từ trong bụng mẹ rồi. Tối về đang ngủ 3 giờ sáng, tự nhiên nước tràn bờ đê. Cái em nói trời, bữa nay có cái tật xấu đá dầm nữa. Đứng dậy nước nhỏ tọc xuống dưới sàn vậy nè chị. Xong cái em mới nói rồi vậy không phải rồi, tại tham khảo mấy đứa bạn rồi mới nói là chắc bị bể ối rồi. Mà chồng em như robot, nó bị lập trình đó chị. Từ lúc em ăn bầu em chỉ cần kêu anh ơi một cái là nó ngồi bật dậy vậy nè chị, như mình nhấn nút cái nó bật dậy vậy đó. Anh ơi đi đẻ rồi. Sao em Là bật chị, dậy luôn. dạ chị nghĩ cái viễn tưởng nha. Trời ơi, cái quần anh để đâu rồi, cái áo anh đâu rồi, cái bóp tiền đâu, sữa con em bỏ vô chưa, bình sữa em bỏ vô chưa. Còn một con nhỏ bình thản cầm cái tả đi xuống nhà vệ sinh, lấy cái bộ đầm đẹp nhất mặc vô, xong ra ngồi bàn trang điểm vẽ tô cái mỏ đỏ đỏ, xịt nước hoa đầy mình, xong ra Mặc dù đã biết là vỡ ối rồi đó. Ủa người ta phải cấp tốc nó đi bệnh viện mà chị. Tại vì bạn chị nó kêu đẻ dễ lắm, vô rằng cái phọt cái nó ra thôi. Xong ra cái nó vô xe nó nói em làm gì em đi đẻ mà em xịt nước hoa thấy ghê vậy. Vô trong phòng mổ mùi máu mà em xịt nước hoa cho thơm. Xong bắt đầu vô trong phòng đợi mới thấy đau. Bắt đầu đo là 6 phân mới đẩy vô phòng đẻ. Em suy nghĩ là đẻ rất là nhanh nha chị, em lên mạng em nghiên cứu là cái cách rặn á. Cắt lấy hơi đồ đúng không? Em không rặn được chị. Em rặn một xíu là em đứt hơi. Em rặn nó vừa lòi mấy cọng tóc của nó thôi là em tuột vô lại rồi. Bác sĩ chạy ra kêu cô hộ lý vô trợ sinh bằng cách lấy cái tay leo lên bụng em đẩy xuống đó chị.
Đẩy một hồi em thở không nổi luôn mà cũng không ra. Cô đó cũng mất sức rồi chạy ra kêu bà nữa chạy vô tiếp. Làm y như vậy cũng không được luôn chị. Sau đó bác sĩ kêu thôi em nằm đây đợi xíu nha. Đi ra kêu một cái ông mà lúc đó em mệt lắm rồi, em mở mắt ra ổng to như hộ pháp vậy nè chị. Em trợ giúp em hả? Dạ em nói trời ơi con ơi, bây giờ mà con mà không ra là ruột gan của mẹ ra theo con luôn á. Ổng leo lên nha chị, ổng quất cho mấy hơi em ná thở luôn nhưng mà em vẫn chưa ra được luôn. Sau bác sĩ kêu bây giờ bác sĩ bấm cho anh ra, xong rồi ổng đẩy thêm 5-7 cái nữa là con em mới bắt đầu ra á chị. Xong để lên ngực em, kêu em mà ôm con đi. Mà lúc đó em nằm cái tay em nó run run như này, em không nâng cái tay lên nổi luôn đó. Bác sĩ ơi, thương tình nâng giùm con cái tay lên đi chứ giờ con nâng hết nổi rồi. Nhưng mà còn nói nổi vậy hả? Dạ. Giỏi quá vậy. Có nghĩa là cơ thể em mệt nhưng cái miệng em nó vẫn còn hoạt động bình thường. Dạ. Xong rồi vô trong phòng nằm á thì bắt đầu em không thể đi tiểu được, em không đi đại tiện và tiểu tiện được. Cái bụng em nó cứng vậy, bác sĩ cứ uống nước nhiều vô cho nó kích thích cái bàng quang á chị. Em uống nữa cái bụng em nó chướng lên vậy nè mà em không thể đi được. 2 tuần em không đi được, không đi đại tiện được chị tin không? Trong 1 tháng mà em sử dụng hơn 40 cái ống bơm. Em sưu tập đủ loại ống nhỏ, ống to, ống chữ nhật, ống tam giác gì em sưu tập hết luôn. Miết tới bây giờ em mới bắt đầu đi lại được bình thường. Những cái câu chuyện của những người đẻ thường á chị, em cảm thấy là sao mình vẫn chưa được cái cảm giác đó, tại vì em đẻ mổ. Em đẻ mổ mỗi người em nghe mọi người đẻ mổ mới đau hơn em đang chứ suy nhờ. nghĩ mường tượng không biết nó đau cỡ nào hay là gì, tự nhiên lấy cái tay đẩy lên cái bụng mình thấy hả chị? Đúng rồi, em lên em coi mấy Đấy clip mà hộ nhưng mà lúc sinh em sanh mổ thì em cũng biết vậy đúng không? Thì gây tê thôi phải không? Dạ gây tê nhưng em không đáp ứng tê nên đã bị gây mê. Dạ em cũng không biết gì luôn. bởi vậy không thấy đau luôn. Nhưng mà người ta kêu là đẻ Thường thì tốt hơn. Không, đẻ thường ít đau hơn là đẻ mổ xong rồi sau đó nó mới đau. Thì tập đi đó chị. Dạ câu chuyện tập đi đó. Dạ Thực ra chị sanh mổ thì chị cũng bị cảm giác đau giống như em á, là tại vì em bé nó trồi lên trên á, cho nên người ta chỉ gây tê cái phần bụng dưới của mình trở xuống thôi. Thành ra khi nó trồi lên trên thì điều dưỡng họ cũng phải hỗ trợ mình đẩy em bé xuống. Đúng rồi. Mà cái phần phía trên của mình thì đâu có được tê đâu Thanh, cho nên là cũng đẻ cũng đau lắm. Nói chung chắc tại con mình nó bự đúng không? Con em sinh được mấy ký? Em lúc đó em lên chỉ 6 kg thôi mà sinh con gần 3,5 kg. Dạ sinh xong là em hết luôn, hết ký luôn đó. Trong thời gian sanh con xong rồi em cũng nhiều cái nó khó khăn vậy thì ai chăm con? Dạ thật sự là lúc đó là em về nhà ở quê là Bà Rịa Vũng Tàu có mẹ em. Lúc mới sinh xong là thật sự là bị stress nhiều là gì. Thứ nhất là không có chồng bên cạnh, là chồng em phải đi làm. Mà lúc đầu mình bỡ ngỡ, mình có con mình không biết mình phải làm gì với một cái đứa bé mà nó nhỏ xíu như vậy, thiệt sự luôn. Trong bệnh viện 3 ngày đầu em không biết cho con bú luôn. Bây giờ nghĩ lại thấy tiếc nuối cho con em là 3 ngày đầu nó không được uống sữa non của mẹ, nó phải bú sữa bình vì em không biết cho con bú như thế nào hết. Thì em về em bị stress lắm, em nghe tiếng con em khóc thôi là em y như là cái máu điên trong người em nó trỗi vậy á. Căng thẳng hả? Dạ đúng rồi, em đánh nó. Trời đánh luôn. Mà hồi đó là tính ra có mẹ em cũng đỡ, nhiều khi em đánh nó mà em muốn đá nó văng vô trong tường luôn á. Xong mà em đi ra ngoài em đóng cửa lại, em nói là mẹ ơi mẹ vô mẹ ôm con bé giùm con đi, không con đá nó một phát vô tường nó chết luôn á. Hồi đó em cho con em nằm trong cái nôi á, cứ mở mắt ra là thấy một người đàn ông đứng ngay cái nôi á, đứng ngay cái đầu nôi đó. Trời ơi, câu chuyện tâm linh gì vậy? Trời ơi. Xong rồi em mới nói mẹ ơi nhà mình hình như có ma đó. Mẹ kêu có ma thì ma xưa giờ mày ở đây từ nhỏ tới lớn chứ đâu phải là bây giờ mới có ma. Mà tối cứ nào mà mở mắt ra là thấy ổng đứng ngay chỗ cái đầu nôi đó. Rồi bắt đầu là nghe tiếng bước đi. Cứ tối ngủ là nghe tiếng bước đi ngoài hành lang á. Sau rồi bắt đầu kêu tên Nhung ơi, Nhung ơi, Nhung ơi. Cái em hỏi mẹ ơi sao mẹ kêu con hoài? Mẹ kêu trong tháng cử là không có kêu tên. Giai đoạn đó là vừa stress tiếng khóc của con nè, vừa như vậy nữa thì không dám ngủ một mình. Kêu mẹ qua ngủ chung thì mình sợ ảnh hưởng tới giấc ngủ của mẹ, nhưng mà thật sự lúc đó rất là sợ luôn. Chị nghĩ rằng là thời gian đó do em quá căng thẳng tới mức là mình bị ảo giác trong cái tri giác của mình á. Chỉ cần một cái lay chuyển hay là một cái hình ảnh gì đó thôi, nó làm cho mình bị ảo giác. Dạ đúng rồi. rồi. Cái chuyện mà nó quá ám ảnh cái tiếng con khóc nữa, thành ra là nó làm cho mình rất là nhạy cảm trong mỗi cái kích thích ở bên ngoài thôi. Nhưng mà em bé thì bao lâu thì em bé tự bú được? Dạ bú mẹ, bé vẫn bú mẹ bình thường, có nghĩa là lúc về có 1 tuần sau là bé quen rồi. Nhưng mà hồi đó con em nó bị trào ngược, có nghĩa là cứ bú xong là nó sẽ ói ra. Dạ bú xong nó ói, nhiều khi nó ói thành vòi luôn á chị. Miết cho tới khi 1 tuổi nó mới hết.
xong rồi bé bị tắc tuyến lệ. Hồi đó em ở với bà Rịa đi khám, lúc nào cũng nói nó bị viêm kết mạc, xong cho nó nhỏ kháng sinh cả tháng trời luôn. Ồ, chị. em bé nhỏ quá mà nhỏ kháng sinh. Dạ đã nhỏ kháng sinh rồi á chị, tại vì nó bị mà nó không hết, phải lên nhi đồng, xong bác sĩ kêu là 6 tháng đi thông tuyến lệ thì bé sẽ hết. Mà em có nhiều sữa cho con bú không? Do mấy ngày đầu bé nó không bú nên nó không ra sữa chị. Bắt đầu câu chuyện móng heo của mẹ em. Mẹ em từ móng heo mẹ em chuyển qua móng bò, từ móng bò mẹ em chuyển qua móng dê, có nghĩa là tất Kính cả thưa các loại móng luôn. Đúng rồi chị, cho em ăn để cho ra sữa chị. Mẹ em kiêng dữ lắm chị. Không cho em tắm, không cho em gội đầu, không cho em đánh răng 1 tháng. Trời, kiêng gì gắt quá vậy chị. Em đi về mà mỗi lần em vô nhà vệ sinh là mẹ em gõ cửa, sợ em lẻn vô đó em tắm á chị. Nhưng mà em cũng vô đó em tắm mấy ngày là em tắm rồi. Đánh răng mẹ em giấu bằng chảnh răng. Em nói mẹ ơi, con nói chuyện với mẹ ở đây thôi, nhưng mà ngoài sớm người ta thúi quá, người ta chết hết ở ngoài rồi, mẹ không cho con đánh răng là không được. Con nói chuyện với con bé mà con bé nó không nhìn mặt con là mẹ tự hiểu rồi đó. Mà mẹ em vẫn không cho, em vẫn đi đánh răng. Sau sinh á thì lúc đó là người chị có khỏe không, hay là người chị cũng đồng thấy mệt mỏi vì phải kiêng cữ rồi con chị khóc này nọ? Đúng rồi, thật sự chắc mệt lắm á. Dạ đúng rồi, giai đoạn đầu là mẹ em kiêng nhiều, với lại thêm một cái nữa là em bị stress con em khóc á, nên thật sự là cũng mệt mỏi lắm. Nhưng mà được cái là có mẹ em, chồng em thì cuối tuần cũng có về, cũng phụ chăm con. Nói chung là ảnh cũng làm hết, ví dụ như đồ đạc quần áo rồi cái gì anh chịu khó lắm. Trừ cái chuyện BD ra thì ảnh được hết á. Bởi vì chị BD nó có liên quan đến chuyện kiêng cữ trong những ngày sanh không? Dạ có, không cần ảnh kiêng, mẹ em cũng kiêng cho em rồi. Lúc phát hiện có bầu thì bắt đầu mẹ em nói có bầu mà quan hệ là đẻ con ra nó ngu lắm nha mấy đứa. Ngu lắm nha con. Em cũng sợ con em ngu, ai đẻ con không muốn thông minh. Em cắt chồng em luôn. Bao lâu? Là từ 4 tháng là bắt đầu cắt rồi nha. Lâu lâu thương tình thì cũng có đó. Rồi bắt đầu vô đẻ thì mẹ em giữ em ở dưới nhà 6 tháng 10 ngày mới cho em lên lại thành phố. Mà mỗi lần chồng em về là bắt đầu mẹ em lấy cái chìa khóa cửa giấu. Mà mở cửa thì mẹ đi ngang qua mẹ dòm vậy, thấy không có gì thì thôi mà cứ đi ngang qua hoài chị. Thì 6 tháng 10 ngày thì bắt đầu vợ chồng em mới ấy lại. Còn thật sự là kiêng hơi bị lâu á. Rồi lúc mà chồng được nếm lại hương vị á, lúc đó chồng như thế nào, cảm giác Ngày đầu tiên là lúc đó 6 tháng thì mình cũng cơ thể mình nó cũng bình thường trở lại rồi. Ảnh lao như một con chó đói. Bắt đầu mình bị hoảng á chị. Bây giờ ảnh đụng vô người em khó chịu lắm. sợ đúng không vậy? Đúng rồi. Em đạp một phát ảnh văng tưng luôn chị. Một cục mỡ nó tưng ra vậy nè. Xong rồi ảnh mới nói là thôi em cho anh cơ hội lại đi, rồi anh không có như vậy nữa đâu. Thật sự lần đầu tiên thì cảm giác nó không có cảm giác gì cả. Được cái là chồng em giống như là ảnh khều nhưng mà em không chịu thì ảnh vẫn đồng ý. Vợ chồng em giống như bây giờ mà ảnh mà đụng vô người em bực mình lắm. Xong rồi ảnh á hả, ảnh đi mua đồ ren, ảnh thích mặc ở trong đồ ren đó chị, ảnh đi mua về ảnh tặng cho một đống như này, ảnh kêu em mặc đi, anh thích màu đỏ, anh thích màu tím, anh thích màu tím mộng mơ rồi đó. Chớ hề, ảnh ghét mặc đồ Hello Kitty, em mặc đồ Hello Kitty. Cho vậy ảnh nói giảm ham muốn của dạ, vậy đúng đó rồi. hả? Em lấy đồ của con em mặc hả? Em kêu không, em thích Hello Kitty à. Xong rồi ảnh đi ra, ảnh mua mấy bộ đồ ngủ mà quyến rũ á, dây mơ rễ má rồi siết cục dây rồi đó. Nhiều chi tiết quá. Nhưng không, tối là em xỏ một cái quần đùi của bộ này, em mặc với cái áo của bộ kia. Mà thiệt em nhìn bộ đồ mà em còn thấy em gớm nữa. Mà ảnh vẫn nói là thôi cũng còn ngon nên thôi cũng được, thôi kệ. Nhưng mà thật sự là mỗi lần em đi lên ngủ á chị, em hay có thói quen đọc kinh cầu nguyện trước rồi em mới ngủ. Qua chương trình này anh sẽ biết là em cầu nguyện cái gì. Đó là em đọc kinh xong em cầu nguyện là Nam mô cho chồng con nó lên nó lăn ra nó ngủ đi, nó đừng có khèo con. Ảnh khèo mình không ấy thì thấy anh tội quá, mà mình ấy thì mình tội quá. Cho nên cầu cho ảnh lên ảnh ngủ đi. Ảnh ngủ trong giấc thiệt là ngon tới sáng luôn. Nhiều khi em lên em giả đà em ngủ, còn mà khi nào mà ảnh thấy em cầu nguyện là anh biết là bây giờ qua chương trình này anh sẽ biết là em cầu nguyện gì. Chị có mà thấy anh chị biết ký như lố vậy thì chắc anh buồn. em nghĩ là chắc buồn, tiên bữa nay biết vậy. Chị nghĩ là rất là dễ chia sẻ với em về việc là cái lúc mình sanh xong cái cơ thể của mình nó đau, rồi sau đó lại mình còn không đi vệ sinh đồ được bình thường nữa, rồi lại thêm là con á, thì nó cũng hơi khó cho nên mình cực nhọc nên cái cơ thể của mình nó suy nhược. Còn về mặt tinh thần á, thì thực ra chị thấy á, mẹ em với lại chồng em á đã giúp cho em hồi phục cái tinh thần rất là nhanh á. Tuy nhiên chị nghĩ rằng là cái chuyện mà với chồng á thì nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái cuộc sống vợ chồng. Cho nên nếu mà mình cứ kéo dài như vậy á, thì một là cũng tội chồng, hai là tội mình nữa. Bởi vì đó là một thứ mà giúp cho cái cuộc sống vợ chồng nó thăng hoa, nó hạnh phúc, nó dễ chịu, nó không căng thẳng.
Chứ trước khi đi ngủ mà em căng thẳng vậy sao em ngủ ngon được. Mà khi mình không ngủ ngon do bây giờ em trẻ đó Nhung, cho nên là mình vượt qua được rất là dễ. Nhưng sau này mình có tuổi hơn một chút, và thậm chí có thể mình có một đứa con nữa chẳng hạn, thì nó sẽ làm cho mình suy nhược nhiều hơn. Mà cái tuổi thanh xuân của mình trôi qua như vậy mà chỉ mỗi lần làm là cứ căng thẳng như thế thì thật là đáng tiếc. Cái tuổi trẻ của mình nó còn gì là hưởng thụ cái cuộc sống hạnh phúc vợ chồng nữa. Nên chị nghĩ rằng là qua cái chương trình này em nhắn nhủ với chồng là biết cái chuyện đó thì chị nghĩ là chồng em sẽ thông cảm hơn cho em, nhưng không có nghĩa là biết để mà dừng lại chuyện đó. Chị thấy nó sẽ rất đáng tiếc. Sẵn trong cái ngày hôm nay chị đã thú nhận cái chuyện chị tụng kinh để mà cầu trời khấn Phật cho chồng con đừng có đụng vô con, thì chị cũng show ra luôn đi tật xấu gì của chồng, rồi sau mình cũng cầu trời khẩn Phật là sẽ hết luôn tật xấu. đúng rồi. Chồng em thì thật sự là ảnh làm hết á, mọi việc là ảnh lo hết. Ảnh chỉ có một cái tật xấu là không thể chơi với con được thôi. Mỗi lần kêu anh chơi với con đi là bắt đầu ngồi xuống ảnh chọt, ảnh lấy cái tay ảnh chọt con chỗ nào là hồi là cái người nó tím hết cái chỗ đó luôn chị. Cái người của ảnh thì mập như hổ háp vậy đó, mà ảnh cái sức ảnh chọt vô con bé nó chịu không nổi, nên thành ra nó chơi với ảnh có một phút rồi bắt đầu nó chạy đi kêu mẹ, mẹ ơi ba chọc, mẹ ơi ba chọc vậy đó. Cho nên thật sự là chỉ mong ảnh là dành nhiều thời gian cho con hơn, với lại là biết cách chơi với con nhiều hơn. Thật sự khi mình có con là mình chỉ nhìn thấy ba mà chơi với con là mình đã thấy hạnh phúc rồi. Với lại qua chương trình này em cũng muốn cảm ơn mẹ em. Thật sự là nếu mà không có mẹ em thì em sẽ không có thể vượt qua được cái giai đoạn mà sinh con xong nó khó khăn vậy. Đúng, chị thấy điều đó là rất đúng luôn á. Vì với những cái biểu hiện của em á thì cái chuyện trầm cảm sau khi sanh là cái chuyện rất dễ bị có. Nhưng mà rõ ràng nhờ cái sự chăm sóc từng ly từng tí của mẹ chia sẻ, và cũng không thể không nhắc đến cái vai trò của chồng em. Cái đoạn đó có thể là đi về như thế, nhưng mà riêng cái đoạn chồng không có làm phiền mình và cũng chấp nhận những cái kiêng cữ của mẹ, rồi cũng giúp vợ một số việc thì chị nghĩ nó rất là tốt. Nhưng mà cái chuyện chơi với con rồi đó thì nó thuộc về kỹ năng rồi. Cho nên từ từ ban đầu em chụp ngay vô làm nói để em kể chị nghe chồng em BD, nhưng thiệt tình mà em kể xong chị thấy chồng em rất là manly. Dạ Đúng rồi, bản thân em cũng thấy vậy nữa. Thật sự là chồng chị chưa tới mức nào đâu. Dạ. Con sai được mà chị. Vậy đó thì cũng cảm ơn những lời chia sẻ của chị. Câu chuyện của chị rất là vui, chị cũng rất là cá tính. Thật sự nãy giờ kể mà em thấy ngồi em cười không chị. Em chúc cho gia đình của chị lúc nào cũng vui vẻ hạnh phúc và con của chị ăn ngon chóng lớn nha. Chương trình Chắc với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay đã kết thúc rồi. Chúng ta có thể xem chương trình vào lúc 15:20 thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7, hoặc chúng ta có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Lớp TV. Xin chào và hẹn gặp lại. Khi sinh linh ở trong bụng mình tất nhiên mình cũng vui, nhưng mà thay vào đó là một nỗi lo rất là lớn. Dành ra 3 ngày không ăn không ngủ để nghĩ ra cách giải quyết định đi tự tử. Em phải gọi điện cho mẹ, gọi ngay lúc 12 giờ đêm luôn. Em hy vọng là mẹ đừng có nhấc máy, em chăm con ức chế đủ điều và em tự tử lần 2. Chat với mẹ bỉm sữa tập 15 phát sóng vào lúc 15:20 thứ bảy ngày 5 tháng 1 năm 2019 trên kênh HTV7.